Xin chào tất cả các quý thầy cô, mình là Thảo Smile và hiện tại đang là giám đốc của trung tâm Anh ngữ Hà Nội Connection Trúc Sơn. Và trong video này thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mà chúng ta sẽ làm cái bài Here's a beehive như thế nào và dạy như thế nào để cho các bạn ấy yêu thích mình nhá. Và các bạn ấy engage vào cái bài học của mình được chưa? Đây mọi người có thể nhìn thấy trên tay mình đó là 5 chú ong và cái tổ ong đúng không nào? Bây giờ để muốn làm những cái này thì mọi người chỉ cần là lên mạng search, mọi người search những cái chú ong, ví dụ như là PNG là mọi người search được ra, mọi người sẽ tìm ra những cái hình ảnh này và sau đó thì mọi người sẽ đưa vào, mọi người tải về và mọi người làm một cái file và sau đó thì mọi người sử dụng máy in màu và mọi người in ra sau rồi đó thì mọi người sẽ cắt xong rồi thì mọi người sẽ cho vào máy ép plastic, xong rồi mọi người ép rồi sau đó mọi người lại cắt xong rồi lại ép nữa, sau đó thì mọi người sẽ mua cái giấy xốp xanh này về, mọi người mua keo nến và sau đó thì mọi người sẽ dán vào nhé. Và tổ ong cũng sẽ làm tương tự như vậy, ok chưa ạ? Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách dạy Here's a beehive như thế nào nhé. Okay, are you ready? It's on time. It's on time. Everybody, look, listen, and be quiet. Here is the beehive. But where are all the bees? Here. There are 5 bees. 1, 2, 3, 4, 5. Bzzz. Now let's sing the song. Here is the beehive, but where are all the bees? Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of the hive. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bees. Bzzz. Here is the beehive, but where are all the bees? Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of the hive. 1, 2, 3, 4, 5. Bzzz. Buzz up high, buzz down low, buzzing fast, buzzing slow. Buzz to the left, buzz to the right, buzz all day and sleep at night. Here is the beehive, but where are all the bees? Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of the hive. 1, 2, 3, 4, 5. Bzzz. Đó, đấy là cách mà chúng ta sẽ dạy một bài hát Here's a beehive như thế nào. Và sau đó thì mọi người có thể đặt những cái câu hỏi, ví dụ như là what animal is this? Is it a lion? No, it's not. Is it a monkey? No, it's not. Is it a bee? Yes, this is a bee. How many bees are there here? 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 bees. And this is a beehive. Đó, thì khi mà các bạn ấy thuộc bài hát rồi thì chúng ta có thể giáo viên đóng làm một cái tổ ong. Giáo viên có thể là đóng vào một tổ ong và có 5 chú ong ở đằng sau mình và một bạn đi sẽ hát Here is a beehive, but where are all the bees? Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of the hive. Thì đây là cái tổ ong, thì những bạn nhỏ học sinh đứng đằng sau thì bạn ấy sẽ bay từ đằng sau này ra. Đó thì sẽ rồi đóng vai như thế, các bạn ấy sẽ rất là thích luôn. Mọi người hãy thử áp dụng đi nhé. Và đây là một trong những sản phẩm rất nho nhỏ trong cái khóa đào tạo giáo viên tiếng Anh mầm non. Khóa này sẽ thay đổi bạn hoàn toàn. Ok, mà mọi người hãy làm và sau đó thì hãy áp dụng đối với học sinh của mình để có những kết quả tuyệt vời nhé. Thank you.